Yoga làm đẹp da mặt, chữa quầng thâm và bọng mắt. Chào bạn. Nhìn chung, da mặt chảy xệ, quầng thâm và bọng mắt có thể là dấu hiệu của việc thiếu ngủ, vấn đề về ăn uống, của sự lão hóa hoặc một số vấn đề bệnh lý như bệnh của gan, thận hoặc dạ dày, vân vân. Ngoài việc tham khảo ý kiến bác sĩ để tìm hiểu nguyên nhân và chữa trị tận gốc nếu có các vấn đề về một bệnh lý cụ thể nào đó, bạn cũng có thể tham khảo tập cùng tôi bài tập yoga này nếu thấy thích hợp và có sự đồng ý của bác sĩ của bạn. Bây giờ, nếu bạn sẵn sàng, xin mời bạn cùng tập với tôi. Trước mỗi buổi tập, bạn nên ngồi thiền ở trong tư thế kim cương như thế này trong một vài phút. Ở đây, tôi sẽ bắt đầu cùng bạn với tư thế này trong 30 giây. Tiếp theo, cũng trong 30 giây, chúng ta ở trong tư thế em bé. Ở trong tư thế này, người tập có thể thả lỏng được rất nhiều nhóm cơ đích khác nhau như ở cổ chân, đầu gối, hông, lưng, vai, vân vân. Nhưng ở buổi tập này, bạn hãy chú ý đến việc thả lỏng toàn bộ khuôn mặt bằng việc đặt trán lên sàn nhà. Mặc dù tất nhiên là ta thả lỏng toàn bộ cơ thể, nhưng bạn hãy chỉ chú ý đến khuôn mặt mà thôi. Bạn hãy cảm nhận được rằng khuôn mặt của mình đang thư giãn, nóng lên và đang được cung cấp máu một cách tích cực. Tư thế này sẽ là một bước khởi đầu tốt cho việc thực hiện các tư thế đảo ngược tiếp theo. Nào, bây giờ chúng ta sẽ chuyển sang tư thế chó úp mặt. Thời gian thực hiện tư thế này là 1 phút. Với hai bàn chân và hai bàn tay tiếp xúc với mặt sàn, cơ thể chúng ta hình thành một chữ V ngược, úp lên mặt sàn như thế này. Chú ý duỗi thẳng hai chân, hai tay và lưng. Thả lỏng vai, đồng thời đầu cũng được thả lỏng và có xu hướng mỗi lúc một tiến gần về phía hai bàn chân hơn. Luôn luôn thở đều, chậm và sâu, 4 pha bằng bụng dưới. Chúng ta nghỉ với tư thế em bé, đặt trán lên sàn nhà và với sự thả lỏng khuôn mặt cũng tương tự như tôi vừa nói ở trên, trong vòng 15 giây. Bây giờ, chúng ta sẽ tập tư thế có tên gọi là chó úp mặt trên hai cẳng tay. Cũng trong khoảng thời gian 1 phút. Tuy nhiên, ở trong tư thế này, chúng ta sẽ thực hiện một số kỹ thuật có thể là tương đối khó đối với một số người. Đó là hai bàn chân luôn luôn tiếp xúc với mặt sàn mà không kiễng gót chân lên cao. Đồng thời, từ từ từng chút tiến hai bàn chân về phía trước, tăng độ gập ở phần hông. Do đó, chúng ta sẽ tăng cường sự kéo giãn các cơ khoeo. Nhưng quan trọng nhất ở bài tập này là tăng cường sự kéo giãn thắt lưng, tăng cường sự tuần hoàn máu trên khuôn mặt, đồng thời tăng cường lực đẩy của hai cánh tay cùng với sự vững chắc của hai vai, làm tiền đề tốt cho việc thực hiện các tư thế tiếp theo. Bạn hãy chú ý là đừng tiến hai chân quá nhanh về phía trước, mà hãy tiến từ từ từng chút. Điều quan trọng ở đây là tạo ra sự thích ứng của cơ thể cùng với tất cả các hệ cơ quan đều được đánh thức và hoạt động trong một sự phối hợp nhịp nhàng. Mà trên hết là sự hưng phấn tích cực của hệ thần kinh, đặc biệt là hệ thần kinh thực bậc. Hệ thần kinh điều khiển các vận động của nội quan, không phụ thuộc vào ý thức của con người. Nào, bấy nhiêu thôi, chúng ta sẽ nghỉ ở tư thế em bé trong thời gian 30 giây. Đặt trán trên sàn
và luôn luôn chú ý tập trung đến sự thư giãn của khuôn mặt. Bây giờ, chúng ta sẽ thực hiện tư thế chồng chuối. Một điều chú ý ở tư thế này hôm nay là chúng ta sẽ đặt trán lên sàn ở giữa hai bàn tay úp trên mặt sàn, chứ không đặt đỉnh đầu lên sàn như ở tư thế chồng chuối cơ bản. Chúng ta sẽ đặt trán lên sàn như thế này. Điều đó sẽ tạo điều kiện thuận lợi hơn cho tuần hoàn máu khuôn mặt, trong đó có tuần hoàn khu vực xung quanh hố mắt. Bạn hãy quan sát kỹ rồi làm theo tôi. Ta di chuyển hai chân về phía trước nhiều nhất có thể, sao cho hai mông của chúng ta được lên cao nhiều nhất. Rồi nhẹ nhàng đưa từng chân lên cao. Lấy thăng bằng và duỗi thẳng hai chân lên trần nhà. 1 phút. Lúc này trọng lượng cơ thể dồn lên hai cẳng tay và trán. Cùng với sự ổn định của cột sống và hai chân, hai tay sẽ có trách nhiệm duy trì tư thế, không bị đổ ngã. Chú ý thở đều, chậm và sâu bằng bụng dưới, 4 pha. Ở trong tư thế đảo ngược hoàn toàn như thế này, máu sẽ dồn xuống đầu và mặt và do đó tăng cường các quá trình trao đổi chất và làm mới tế bào. Do đó, bạn sẽ thấy có hiện tượng căng thẳng ở đầu và mặt. Tuy nhiên, nếu bạn thở tốt bằng bụng dưới, bạn sẽ vẫn có được một sự thư giãn tốt ở đầu, mặt mà không có hiện tượng bị quá căng thẳng và nhức đầu. Ngược lại, nếu bạn thở ngực và với những hơi thở nông và ngắn, chắc chắn bạn sẽ thấy rất khó chịu ở trong tư thế này. Một điều nữa, ở tư thế này cũng như bất kỳ tư thế nào khác, nếu chỉ sau vài giây bạn đổ xuống cũng không sao. Hãy nghỉ trong tư thế em bé vài giây rồi thực hiện lại nhiều lần. Bạn có thể dừng video để thực hiện một tư thế nào đó nhiều lần trước khi chuyển sang tư thế khác cùng tôi. Chúng ta sẽ nghỉ ở tư thế em bé trong thời gian 30 giây. Đặt trán trên sàn và luôn luôn chú ý tập trung đến sự thư giãn của khuôn mặt. Bây giờ, chúng ta sẽ thực hiện tư thế khó hơn. Tuy nhiên, chúng ta vẫn vào tư thế theo cách tương tự như trên. Trước hết, chúng ta duy trì được tư thế chồng chuối trên trán. Rồi, từ từ dồn trọng lượng cơ thể hoàn toàn lên hai cánh tay. Cơ thể phía trên được điều chỉnh thích hợp để duy trì thăng bằng. Và ta nhấc đầu lên cao, trán rời khỏi mặt sàn, mắt nhìn xuống, nói lời tạm biệt với mặt sàn. Chúng ta duy trì tư thế như thế này 1 phút. Khoảnh khắc nâng đầu và nhấc trán lên khỏi mặt sàn như thế này là một kỹ thuật tương đối khó đối với không ít người, kể cả đối với một số người dù đã có một trình độ yoga nhất định. Tuy nhiên, kỹ thuật này rất quan trọng và có ý nghĩa rất lớn đối với việc luyện tập yoga nói chung và với việc chữa trị bệnh tật, cải thiện sức khỏe nói riêng. Bản thân tôi rất coi trọng cái nguyên tắc của kỹ thuật này. Do đó, bạn hãy cố gắng luyện tập để hoàn thành được khoảnh khắc khó khăn ấy. Ngược lại, nếu bạn mới chỉ bắt đầu tập yoga, bạn cũng sẽ có thể tạm thời dừng lại ở tư thế chồng chuối như trên, rồi sẽ hoàn thành bài này dần dần trong những tuần tới, những tháng tới. Mặt khác, bạn cũng có thể thực hiện các tư thế với sự trợ giúp của người thân, hoặc thực hiện các tư thế bằng cách dựa vào tường hay vào cột nhà, vân vân, cũng đều có tác dụng chữa bệnh tốt. Nào, ta thoát thế bằng cách đặt trán xuống sàn, rồi đặt từng chân xuống sàn một cách nhẹ nhàng và an toàn như thế này. Bây giờ,
chúng ta sẽ nghỉ trong tư thế em bé trong thời gian 30 giây. Bạn hãy chú ý là thời gian nghỉ không quá ít kẻo cơ thể dễ bị kiệt sức. Đồng thời cũng không nghỉ quá lâu, tránh để cơ thể mất sự hưng phấn tích cực mà như những người tập yoga thường gọi là cơ thể bị nguội lạnh vì nghỉ quá lâu. Trên thực tế, thời gian nghỉ giữa các tư thế vận động mạnh như thế này thường từ 15 đến 30 giây là thích hợp. Rồi, chúng ta ngồi nghỉ trong tư thế kim cương như thế này trong 15 giây nữa, giúp cho cơ thể của chúng ta lấy lại được cảm giác không gian tốt. Và chúng ta sẽ lặp lại kỹ thuật trên lần thứ hai cũng trong thời gian 1 phút. Đây là kỹ thuật trọng tâm của bài này. Do vậy, bạn hãy cố gắng cùng tôi tập tư thế với cường độ thích hợp. Nếu bạn không duy trì tư thế được lâu, thì bạn sẽ tập nhiều lần, cho dù chỉ với vài giây, 10 hoặc 15 giây cũng là rất tốt. Bạn hãy cứ làm đi làm lại tư thế nhiều lần. Ta cũng thoát thế theo cách tương tự như trên. Nghỉ trong tư thế em bé trong 30 giây. Và rồi, cho tư thế kim cương cũng 15 giây. Nếu ở trên chúng ta đã thực hiện tư thế đảo ngược trên hai cẳng tay bằng cách nâng đầu và nhấc trán lên khỏi mặt sàn, thì bây giờ chúng ta sẽ vào tư thế này theo một cách ngược lại. Bạn hãy chú ý quan sát và rồi thực hiện cùng tôi. Ta vào tư thế gần giống theo cách trên, nhưng khác là ở đây đầu chúng ta không chạm sàn. Toàn bộ trọng lượng cơ thể lúc này nằm trên hai cẳng tay, nhẹ nhàng bật hai chân lên phía trần nhà và rồi duy trì tư thế này trong vòng 1 phút. Cũng là một tư thế yoga, nhưng vào tư thế bằng hai cách khác nhau. Bạn sẽ có thể cảm nhận được sự khác biệt của hai cách này. Ở đây, tôi không nói đến khía cạnh dễ hay khó thực hiện của mỗi cách, mà tôi muốn nhấn mạnh đến tác dụng của chúng đối với quá trình tác động đến các quá trình vận động thể chất bên trong cơ thể. Các tác động của mỗi cách đến cơ thể, đến các nhóm cơ đích là rất khác nhau, và do đó mà tác dụng chữa bệnh cũng như cải thiện thể chất cũng rất khác nhau. Bạn hãy tập luyện và hãy tự cảm nhận. Tôi cũng rất vui nếu bạn cho biết những cảm nhận đó ở phần bình luận, có thể ngay hôm nay và cũng có thể nhiều tuần, nhiều tháng sau. Xin cảm ơn bạn trước vì điều đó. Nào, ta thoát thế một cách nhẹ nhàng và an toàn như thế này.
chúng ta sẽ nghỉ ở tư thế em bé như thế này trong 30 giây. Xin chú ý là sau bất kỳ một tư thế đảo ngược nào, bạn cũng không nên ngồi thẳng ngay dậy để tránh gây sốc cho hệ tuần hoàn máu não. Rồi nghỉ ở tư thế kim cương trong 15 giây. Và chúng ta sẽ thực hiện tư thế trên lần cuối trong buổi tập hôm nay. Lần này có lẽ chúng ta sẽ duy trì tư thế trong thời gian 30 giây là đủ. Tôi cũng thấy khá mệt rồi đấy bạn. Ta sẽ nghỉ ở tư thế em bé trong 15 giây. Và để kết thúc buổi tập và vẫn ở trong tư thế như thế này, bạn hãy xoa hai lòng bàn tay vào nhau để làm ấm chúng. Rồi áp vào hai hốc mắt trong giây lát. Cứ làm như vậy nhiều lần trước khi ngồi nghỉ trong tư thế kim cương và kết thúc hoàn toàn buổi tập ngày hôm nay. Chúc bạn khỏe và đẹp. Tạm biệt và hẹn gặp lại.